Điểm đặt bút của chữ hờ, trước dòng kẻ dọc đậm nửa ô, cô chấm đè lên dòng kẻ ngang 2. Di chuyển lên dòng kẻ ngang 3, chấm ở dòng kẻ dọc đậm. Di chuyển lên ngang 4, lên ngang 5, lùi về đằng sau 1 ô, chấm. Cô viết nét khuyết trên, chạm đến dòng kẻ ngang 6. Kéo xuống đè lên dòng kẻ dọc đậm, chạm xuống dòng kẻ ngang 1. Cô được nét khuyết trên, cao 5 ô ly, 1 ô ly, 2 ô ly, 3 ô ly, 4 ô ly, 5 ô ly. Nét khuyết của cô sẽ chạm xuống dòng kẻ ngang 1 và chạm đến dòng kẻ ngang 6 thì mới đủ độ cao 5 ô ly. Cô dê bút lên dòng kẻ ngang 2, cô lượn dần sang bên phải, chạm đến dòng kẻ ngang 3, rộng 1 ô ly rưỡi, kéo xuống giữa khe của hai dòng kẻ dọc. Chạm xuống dòng kẻ ngang 1, hất lên giữa ô liền sau. Điểm dừng bút chạm vào dòng kẻ ngang 2, cô được chữ hờ thứ nhất. Chữ hờ thứ hai. Điểm đặt bút của chữ hờ trước dòng kẻ dọc đậm nửa ô. Cô chấm đè lên dòng kẻ ngang 2. Di chuyển lên dòng kẻ ngang 3, cô chấm đè lên dòng kẻ dọc đậm. Lên ngang 4, lên ngang 5, lùi về đằng sau 1 ô. Cô viết nét khuyết trên, chạm đến dòng kẻ ngang 6. Kéo xuống đè lên dòng kẻ dọc đậm, chạm xuống dòng kẻ ngang 1, dừng lại. Dê bút lên dòng kẻ ngang 2, cô đưa dần sang bên phải, chạm đến dòng kẻ ngang 3, kéo xuống rộng 1 ô ly rưỡi, nét kéo xuống giữa khe của hai dòng kẻ dọc. Chạm xuống dòng kẻ ngang 1, hất lên giữa ô liền sau. Điểm dừng bút chạm vào dòng kẻ ngang 2. Cô được chữ hờ thứ hai. Chữ hờ thứ ba. Điểm đặt bút trước dòng kẻ dọc đậm nửa ô. Cô chấm đè lên dòng kẻ ngang 2. Di chuyển lên dòng kẻ ngang 3, chấm. Lên ngang 4, lên ngang 5, lùi vào 1 ô, chấm. Cô viết nét khuyết trên, chạm đến dòng kẻ ngang 6. Kéo xuống đè lên dòng kẻ dọc đậm, chạm xuống dòng kẻ ngang 1, dừng lại. Dê bút lên dòng kẻ ngang 2, cô đưa sang bên phải, chạm đến dòng kẻ ngang 3, rộng 1 ô ly rưỡi, kéo xuống giữa khe của hai dòng kẻ dọc. Chạm xuống dòng kẻ ngang 1, hất lên giữa ô liền sau. Điểm dừng bút chạm vào dòng kẻ ngang 2, cô được chữ hờ thứ 3.